kept this tooth. Vì cái chân răng này rất là tốt cho nên tôi quyết định giữ nó lại. So he's ready for an implant now. Và bây giờ thì anh ta đã có thể đặt một cái implant vào đây. But his parents weren't ready to do it. Nhưng mà phụ huynh của cậu bé thì lại chưa sẵn sàng cho cái việc này. We had this bonded. Chúng ta đã gắn thêm cái răng cược ở bên. And to hold the space, we placed a temporary anchorage device. Và để giữ cái khoảng trống này thì chúng ta đã đặt một cái neo chặn chỉnh nha tạm thời. And placed a temporary crown on it. Và đặt một cái cầu răng tạm thời ở trên đó. And bonded it to the adjacent teeth until he could get a real implant. Và kết nối nó với những cái răng kề cận cho đến khi anh ta có thể đặt cái implant mới. The gingival margins are not very aesthetic. Cái phần viền nướu không có đẹp cho lắm. So we did a little diode laser work here. Và chúng tôi đã sử dụng cái laser diode để có thể cải thiện cái thẩm mỹ của cái viền nướu này. So vertical work, whenever we try to move a tooth up, if you just put a straight wire in, it's easier for teeth to extrude instead of intrude. Và khi mà chúng ta đặt một cái cầu để mà gắn cái răng này thì thường nó sẽ dễ bị trồi ra hơn là đóng vào. So here we have a patient who is missing many teeth, and we have a lot of super eruption. Bệnh nhân này thì bị thiếu rất là nhiều răng và chúng ta có cái tình trạng răng mọc quá rất là nhiều. And anterior crossbite. Và bị khớp cắn chéo phía trước. Class 3. Loại 3. Lower jaws forward. Và cái cằm xương hàm phía dưới bị nhô ra. So temporary anchorage devices were placed. Và chúng ta đã đặt những cái neo chặn chỉnh nha tạm thời. This was in the infrazygomatic crest. It's a bone plate. Đây là ở trên cái vùng xương khoang miệng, gò má. And then there's a tad here, tad here. So that we can intrude from both buccal and lingual. Như vậy thì chúng ta có thể sử dụng cái này để hỗ trợ trong việc kéo răng từ cả mặt má và mặt lưỡi. When you intrude on one side, the teeth move out. Nếu như mà chúng ta chỉ kéo một bên thì cái việc mà phát triển của răng nó có thể bị lệch. So you want to intrude from buccal and lingual if you can. Intrude. Move up. Okay. Và chúng ta sẽ làm lún răng vừa ở phía mặt trong và mặt ngoài. Here is a plate. So a full thickness flap is placed and 2 bone screws placed, and out of the gingiva is your attachment. Cho cái đặt cái nẹp vít đó là thì khi mà là cái nẹp vít đó nó tiếp hợp với nó tiếp xúc với xương á, thì lúc nó có khoan có bật cái vít ốc đàng hoàng. Còn cái bộ phận mà nó dính với là nó tiếp xúc với bằng nướu đó, thì có một bộ phận đặc biệt không bật ốc vít gì cả, mà một bộ phận nó cấu tạo đặc biệt để mà khi nó đè vào cái nướu đó thì nó không bị ma sát hơn. Cái hai cái cấu trúc nó khác nhau. I prefer to have 3 screws in the maxilla and 2 in the mandible. Và tôi thì thường thích cái dụng cụ chỉnh nha mà có 3 lỗ khoan ở hàm trên, còn đối với hàm dưới thì cái dụng cụ 2 lỗ khoan. And the extension must be long enough so it's not in the vestibule. Và cái việc mở rộng này thì phải đủ dài để không ảnh hưởng đến cái tiền đình. I like this anchor because you can open the end of it, open it out so it's a well, so you can take a plier and move it out. Bởi vì cái cấu trúc cái nẹp này mình có thể dùng cái kềm để mình điều chỉnh, dùng cái pliers mình điều chỉnh, mình chỉ được uốn nắn nó thì ra thích hợp được cho nó phù hợp với cái sự mong muốn của mình thôi.
So you can sit a coil into it. With the coil spring, and put it right into it. Có thể là tại vì người ta có thể đặt những cái coil spring, những là cái sợi dây thép nhưng mà có mang cấu trúc giống như là cái đồ đàn hồi đó, cái lò xo đó, để cho nó tác dụng là nó nắng, nó kéo. Because her lower teeth were forward and her lower midline needed to go to the right, a tab was placed here. Vì là răng phía dưới của cô là bị nhô ra trước, và vì cái đường giữa của hàm dưới cũng bị lệch, cho nên chúng ta sẽ phải điều trị cả hai cái này. So the wire was extended here to move the lower teeth around that. Và đó là lý do vì sao chúng ta phải kéo dài cái sợi dây này ra phía sau để đảm bảo có thể kéo được cái răng trước về sau. So she has space now for implants. Và bây giờ thì cô đã có đủ cái khoảng trống để mà thực hiện đặt implant. If when you place an implant, you want to have at least 1 millimeter of bone on either side. Khi mà bạn đặt cái implant thì bạn sẽ phải có ít nhất là 1 mm xương ở cả hai bên của implant. When you place it, you hit the tooth on the side of the tooth, it heals. The cementum heals. Nếu mà chúng ta đặt cái implant mà nó chạm vào cái răng ở bên cạnh thì nó sẽ tự lành. The biggest problem with these is coming loose. Cái điều mà vấn đề khó khăn nhất ở đây đó là nó có thể sẽ bị lỏng lẻo. Now I want to move to anterior open bites. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về cái tình trạng cắn hở răng trước. These are very difficult to correct. Cái việc này thì rất là khó điều trị. Without intruding with surgery or TADS, it's very difficult to do. Nếu như mà chúng ta phẫu thuật để làm lún vào thì cũng rất là khó. This is a young lady who has a tongue thrust. Her tongue comes forward, and she has a steep angle to her jaw. Cô này thì có một cái lưỡi thì nó bị dài ra trước và nó bị nhô ra trước, và cái phần góc cằm nó bị hơi nhọn. The easiest correction is jaw surgery. Cái Easier. cái việc mà điều trị dễ ở đây là chúng ta sẽ phẫu thuật. But not for her. Nhưng mà không đối với bệnh nhân này. So we place anchors in the zygomatic arch. Và chúng ta đặt cái neo chặn ở xương gò má. And this is after 2 months of intrusion. Và đây là cái hình ảnh sau 2 tháng. I have a TAD here and here. Chúng ta có hai cái neo chặn ở đây. And attachments intruding the first and second molars. Và cái điều này là để làm lún cái răng cối lớn thứ nhất và thứ hai. And a plate here and here with a coil spring sitting in the plate. Và chúng ta có hai cái nẹp ở đây, cũng có những cái sợi dây đặt ở phía trên, sợi dây thép đặt ở phía trên cái nẹp. And no rubber bands. Nhưng mà không dùng sợi cao su mà phải dùng sợi thép. This is after 3 months. Và đây là hình ảnh sau 3 tháng. Now she has an edge-to-edge relationship. Và bây giờ thì chúng ta đã thấy là có cái tình trạng khớp cắn nó ổn định hơn. The mandible auto-rotates forward, the lower jaw. Và bây giờ cái hàm dưới thì nó đang được cải thiện nhô ra. Which helps when the lower jaw is back. Và khi mà cái hàm dưới của cổ bị thụt lùi như lúc nãy thì sau cái việc điều trị nó đã cải thiện rồi. At 4 months, she has a negative overjet. Và sau 4 tháng thì chúng ta có thể thấy là cô này đang bị cắn chìm.
So now, Negative. negative. Không bị Underbite. The lower jaw is too far forward. The lower teeth are in front of the upper teeth. But negative, you said negative. Negative overjet. Huh? So instead of positive, it's negative. That's the way we classify it. Cánh chìa không phải ở phía trước mà là về phía sau ạ. So minus 2. Yeah. So to finish her, I needed to use class 3 rubber bands from the lower to the plates. Và để giải quyết cái tình trạng này thì tôi đã sử dụng cái dây cao su loại 3 để từ phía răng dưới lên khoang miệng trên. So the question is, how stable is it? Và cái câu hỏi đặt ra bây giờ là cái mức độ ổn định của cái phương pháp điều trị này là gì? Là như thế nào? And what our literature is saying is this is as stable as surgery. Và theo như các cái báo cáo của các nghiên cứu thì người ta đã chứng minh được rằng cái phương pháp điều trị này rất ổn định. Another case is a canted occlusal plane. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về cái mặt phẳng nhai bị nghiêng sang một bên. And it's skeletal. Nó So his maxilla is tipped. và cái khung xương hàm trên của bệnh nhân này đang bị nghiêng. And so these teeth are lower than these teeth. Và các bạn có thể thấy là mấy cái răng bên này nó thấp hơn mấy cái răng bên kia. He has two planes of occlusion. Two planes. Và anh ta có hai cái mặt phẳng nhai khác nhau. And he's retrognathic, the lower jaw is back. Và anh ta bị cái hàm dưới thụt vào. His upper incisors are very reclined. They're moved back. Và những cái răng cửa trên hàm trên thì nó đang bị thụt vào trong. So he is a surgery case. So I place TADS on one side. Cho nên tôi đã neo chặn những cái vít tạm thời ở phần này, một bên thôi. So two on the palate, Hai ở trong khoang miệng. one buccal, and then a plate, a zygomatic plate. Một cái ở phần mặt má và một cái nẹp ở bên kia. The plate is much more stable than a single screw. Nếu như ta dùng nẹp thì nó sẽ cố định hơn là dùng một vít. So to intrude 3 millimeters takes about 6 to 9 months. Để có thể kéo lún sâu trong khoảng 3 mm thì chúng ta cần khoảng từ 6 đến 9 tháng. So this is after 3 months Và đây là quá trình tiến triển sau 3 tháng. and 6 months. Đây là quá trình tiến triển sau 6 tháng. His teeth are now straight. Và bây giờ cái mặt phẳng nhai của anh này đã thẳng rồi, đã phẳng rồi. And then the occlusion will be reestablished during surgery of the lower jaw. Và khi mà chúng ta giải phẫu hàm dưới thì cái khớp cắn nhai sẽ được ổn định trở lại. So one of the problems is stability. I talked about they become loose. Một trong những cái hạn chế của cái phương pháp điều trị này thì chúng ta phải cân nhắc đến mức độ ổn định. Như lúc nãy tôi có nói là đôi lúc nó sẽ bị lỏng lẻo. Sometimes the screw can break. Và đôi lúc cái vít này mà nó bị gãy hoặc nứt. I have not seen that in 10 years. I've never seen them break. Mặc dù là cái vấn đề này thì trong vòng 10 năm trở lại đây tôi chưa bao giờ thấy. To get a large skeletal change, the only way we can do that is with auto rotation. Auto rotation of the mandible, the lower jaw coming forward. Auto. Yeah. Có nghĩa là nó nếu như có sự thay đổi cái khung xương mặt đó là có mà bị mức độ nào đó là sau khi mình làm được thì nó sẽ nó tự động auto rotation, nó tự động nó xoay lại, nó tự điều chỉnh lại. Auto rotation, self rotation. Yes. One of the things you have to be careful with is hygiene, brushing, cleaning. I will give chlorhexidine rinse, and they'll dip it in a little small swab and clean every day around it, because
it can come loose from inflammation. Và chúng ta cũng phải rất là để ý đến cái việc vệ sinh, vì và tôi thì thường cho người ta sử dụng cái nước súc miệng chlorhexidine và sẽ xúc ở phía cái phòng mà chúng ta đặt implant. I wanted to also talk about micro osteoperforation. Và tôi cũng muốn nói một chút về cái phẫu thuật đục xương hàm vi phẫu. This is something very new. Đây là một cái kỹ thuật mới. We just started in my practice for 1 year. Và tôi chỉ mới bắt đầu khoảng được 1 năm thôi. But it's very safe Nhưng mà cái kỹ thuật này rất là an toàn and easy. và dễ. I do not have to send them to a periodontist to get a big procedure. Tôi không cần phải gửi họ đến một cái bác sĩ chỉnh hình để mà phải phẫu thuật nặng đớn. It responds very similarly as yesterday's lecture, where Dr. Statiker talked about the regional acceleration phenomenon, RAP, from yesterday. Same osteoclasts, same reaction. Cái cơ chế của nó, cái cơ chế của cái này đó, micro osteoperforation này cũng giống như là cái cơ chế mà bác sĩ Statiker ngày hôm qua nói, là trong quá trình tạo xương làm sao mà thúc đẩy nhanh chóng quá cái vấn đề chỉnh nha của mình. Thì ngày hôm qua bác sĩ Statiker đã nói những cái vấn đề đó là nó kích thích tạo phần mềm của xương xung quanh để mà nó giúp ích cho phần chỉnh nha của mình. Bây giờ cũng cơ chế cũng tương tự như vậy, nhưng mà làm theo cái phương pháp khác thôi. But it's not as invasive. Nhưng mà nó không có xâm lấn nhiều như cái It phẫu thuật kia. It does not involve corticotomies and bone grafting. Và cái phẫu thuật này thì chúng ta không cần phải chiết ghép xương và cắt bỏ xương. And we have no research to compare the two. Chúng ta chưa có nghiên cứu nào để so sánh hai cái phương pháp này. But I would say this probably is not as effective. Nhưng mà tôi có thể nói là cái phẫu thuật này thì không có hiệu quả bằng cái phẫu thuật kia. But it's much easier. Nhưng mà lại rất dễ. So this is called Propel. Đây là một cái Propel, một cái dụng cụ sử dụng trong đục xương hàm. It has a screw inside. Nó có một cái tiết khoan ở bên trong. And you adjust the level of the perforation on the top. Và chúng ta có một cái phần điều chỉnh cái mức độ đục xương ở phía trên. This is disposable. One time use. Có nghĩa là chúng ta chỉ có thể sử dụng dụng cụ này một lần thôi. And very expensive. Và rất là đắt tiền. So I just use a TAD instead. A temporary anchorage device. Thay vì đó thì tôi sử dụng một cái neo chặn chỉnh nha tạm thời. And the technique is to make 3 perforations. Và kỹ thuật này là chúng ta sẽ đục xương hàm bao lần. Đây là 3 lỗ. Every 3 to 4 months. Và cách mỗi 3 đến 4 tháng. And so far, there's only been one article from our literature in America, and it's not a very good study. Tôi đã tìm nhiều nhưng mà chỉ thấy được mỗi một cái bài nghiên cứu của một trường đại học ở Mỹ, nhưng mà thật sự thì cái nghiên cứu này nó cũng không có hiệu quả cho lắm. It had 20 patients. Nghiên cứu này thì nghiên cứu trên 20 bệnh nhân. And they closed space on one side. Họ đóng cái khe hở ở một phía. With perforations. Bằng phẫu thuật đục xương hàm vi phẫu. The other side they did not. Cái phía bên kia thì không. And they found that the side that was perforated responded 2 times faster for closure. Và khi mà so sánh hai bên với nhau thì người ta thấy rằng nếu như chúng ta sử dụng cái kỹ thuật đục xương hàm vi phẫu này thì cái thời gian nó điều trị sẽ nhanh hơn gấp 2 lần. Which is the same as the corticotomies. Cái tỷ lệ này bằng với cái tỷ lệ khi mà chúng ta cắt bỏ xương. But they did not compare corticotomies. Nhưng mà trong cái nghiên cứu này thì nó chẳng có so sánh gì với cái phẫu thuật bỏ xương kia.
So sometimes when you have an adult, closing extraction space takes a long time. Đối với những người lớn tuổi thì cái việc mà đóng cái khe hở sẽ diễn ra lâu hơn. And so on this particular patient, we decided to do it, the perforations, and 3 were placed in the buccal and 1 was placed directly on top of the ridge. Và chúng tôi đã quyết định đối với bệnh nhân này là khoan 3 lỗ ở trên phần mặt má và 1 lỗ trực tiếp trên mặt nhai. And the spaces were measured, and indeed the next month the spaces started to close. Và chúng tôi đã đo cái phần khe hở và cho thấy là sau 1 tháng thì cái khe hở này đã dần dần đóng lại. This was after 4 weeks. Và đây là hình ảnh sau 4 tuần. So I just started that technique, and so far I like it. Tôi chỉ vừa mới sử dụng cái thuật đục sinh hàm vi phẫu này thôi và tôi thực sự thì cũng rất là thích nó. And it's very easy Rất dễ làm and inexpensive. và không có tốn tiền nhiều. So that concludes my lecture on Anchorage devices. Thank Và you. tôi vừa mới kết thúc cái bài trình bày của mình. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Anh chị tôi thì là nếu các cái hội trường ở đây có ai làm chỉnh nha và mặt mình đó, rồi nha sĩ người thì làm phần này rất là tốt. I think that is very difficult, presentation. What I would like to praise Mr. Nhí to create a very wonderful lecture. Oral surgeon from Balboa Hospital in San Diego, and he's going to be talking to you about dental implants. Xin kính chào quý vị. Kevin Flynn, I'm from San Diego, and as we mentioned, we'll be talking about dental implants this morning. Tôi là đại úy Flynn và tôi đến từ trung tâm y khoa San Diego. I have no disclosures. I have a quick question, just so I know who the audience is. How many doctors here are actually placing implants or restoring implants? Về phía bên Bay tôi có một phần học về một chút. Thì tôi xin hỏi được hỏi là ở đây thì có bao nhiêu bác sĩ đang cảm implant rồi. This lecture is designed for general dentists to kind of know what we do when we place implants. So, Tìm hiểu về những vấn đề cần quan tâm khi cảm implant. so implants are nothing new. Dr. Pocono discovered that the Mayans back in 600 AD had been placing implant shells into the mandible. Và hiện nay thì implant là không còn xa lạ với chúng ta nữa. Nó đã được thực hiện từ hàng nghìn năm nay. Và năm 30 thì bác sĩ Pocono đã phát hiện những cái người Maya đã cắm vỏ sò vào xương hàm dưới của mình. And similar implants were found in ancient Egyptians as well. Và một số cái implant đã được tìm thấy ở Ai Cập. And this is that mandible they found. These are the shells right there. Đó là hình ảnh của xương hàm dưới mà có những vỏ sò được cắm vào. They found that the shells actually did integrate with the bone. Và những cái vỏ sò này là nó đã có những cái kết hợp xương với xương hàm. In more modern history, 1951, Dr. Brandmark was actually not a dentist. He was an orthopedic surgeon, and he was accidentally found out about what now became a modern dental implants. Và vào năm 1951 thì bác sĩ Brandmark thì đây là một cái bác sĩ về phẫu thuật chỉnh hình và chấn thương chỉnh hình và đã vô tình tìm ra cái phương pháp cắm implant này. He was looking for products to use for orthopedic surgery, and he discovered that titanium bonds with the bone, and he was the one who first used the term osseointegration. Và mà bác sĩ này ông đã tìm kiếm một cái loại vật liệu để mà có thể tích hợp gắn kết tốt với xương hàm. Nó tìm thấy là titanium là nó rất là phù hợp với xương hàm và ông cũng là người đầu tiên sử dụng thuật ngữ là tích hợp xương.
He went on to found the Noble Biocare company as known today. Và ông cũng chính là người sáng lập ra công ty Noble Biocare. Couple definitions, I'll let you read those. But a dental implant is essentially a titanium screw that we use to replace the root of a tooth. Và mới có thể xem định nghĩa trên bảng, nhưng nói tóm tắt là implant là một cái việc chúng ta có thể dùng để thay thế cái chân răng. And osseointegration essentially means that you have a tight contact. Và cái thuật ngữ tích hợp xương có thể được hiểu là sự gắn kết chặt chẽ giữa cái vít với xương hàm và cái vít nó không thể di chuyển được. And here's a schematic showing the difference between a natural tooth and the implants. Đây là hình ảnh cho thấy sự khác biệt giữa cái răng bình thường với một cái implant. The biggest difference is in a natural tooth you have a periodontal ligament. There's no periodontal ligament next to an implant. Đối với một răng thông thường thì chúng ta có thể thấy được những cái dây chằng theo chu. Tuy nhiên ở implant thì không có những cái dây chằng này. So what that means is that in a natural tooth there's micro movement, or as Dr. Jarvis mentioned, you can actually orthodontically move teeth. That is not possible with an implant. Implant is solid and you cannot move it. Vì vậy thì ở răng bình thường thì có những sự di chuyển ở mức độ vi thể. Tuy nhiên nó không diễn ra ở đối với implant. So, why dental implants? We want to go from a situation like this with no teeth more to what it looks like when you add all your natural teeth. Vì vậy thì tại sao chúng ta phải cảm implant? Thì các bạn có thể thấy được một cái tên hướng trên slide là bệnh nhân không còn răng nào cả, để mà đạt được có được một cái bộ răng hoàn chỉnh như ở bên dưới. Again, you just want to go from, this was a gentleman who lost all his mandibular posterior teeth, and he'll replace implants to replace all those teeth. Và chúng ta có thể cùng thấy được là một người đàn ông này thì ông ta đã mất hết các cái răng cuối lớn ở hàm dưới và được thay thế bởi các cái implant. Other benefits to having dental implants. So without the root structure of a natural tooth, the alveolar bone resorbs or goes away. Và những cái lợi ích khác của implant là nếu như mà không có các cái răng thì xương ổ răng sẽ tiêu dần đi. And when you lose the teeth and bone, you lose support for the lips and for your cheeks, and you have a sunken appearance, or it's not very aesthetic. Và khi xương ổ răng tiêu đi thì chúng ta sẽ mất đi các cái cấu trúc nâng đỡ môi và má và làm cho khuôn mặt có cảm giác bị sụp đi. Also, when you lose alveolar bone, you lose support for prosthetics, for your dentures. They become unstable and move. Và ngoài ra thì khi mà mất xương ổ răng thì nó cũng làm mất những cái chỗ bám dính, chỗ ổn định cho cái hàm giả và làm cho hàm giả bị di chuyển. So what do you get when you have an implant? Basically the opposite of what we just talked about. You preserve the teeth, you have improved aesthetics, you maintain the bone, you have the convenience of a more natural tooth-like replacement rather than dentures. Và nói tóm lại về việc lý do cần phải làm implant đó là để giữ gìn cái sự toàn vẹn của các răng liên kề, cải thiện thẩm mỹ, cải thiện vệ sinh và the last one. Convenience of more natural dentition than và chúng ta sẽ trông tự nhiên hơn khi việc sử dụng hàm giả. So essentially, again, to change slide. So again, you want to go from something like this, where someone may be wearing a denture, it's not very stable, you can see loss of the alveolar bone, to something like this, where you have restored the entire arch. This is the same patient. Và các bạn có thể thấy là trường hợp này thì bệnh nhân đã mất hết tất cả các răng và khi đeo hàm giả thì có thể nó không ổn định và chúng ta có thể tiến hành phục hồi lại để có một cái khung răng hoàn chỉnh như ở bên.
And these are just a couple more examples. He's lost a tooth here, more natural there, tooth here, very aesthetic there. Một số hình ảnh này thì cũng cho thấy việc cắm implant có thể là cải thiện cái sự thẩm mỹ và bệnh nhân nhìn có răng nhìn rất là tự nhiên. Success rates of implants are very high. According to a University of Iowa study done 2009, mandibular implants have a 98% success rate, and in the maxilla it's 91%. Tỷ lệ thành công của implant rất là cao. Theo một số liệu của trường đại học Iowa năm 2009 thì tỷ lệ cắm implant thành công ở hàm dưới là lên tới 98% và ở hàm trên là lên đến 91%. And the most common failures are due to poor bone quality in which you place the implant, periimplantitis, or acute infection. Và các nguyên nhân thất bại phổ biến đó là do chất lượng xương kém, các cái bệnh lý quan implant và cũng như những trung cấp tính. How do we know when an implant has osseointegrated? Points are you want the non-mobile implant, you want the implant to be solid. Thì làm thế nào chúng ta có thể biết được hiện tượng kết hợp xương diễn ra tốt? Thì điều kiện thứ nhất là chúng ta có thể thấy được implant không bị di chuyển và nó cũng rất là cứng chắc. Asymptomatic, has no problems with it. Và không có bất kỳ một triệu chứng bất thường nào diễn ra. It is normal to have a small amount of bone loss after placement of an implant, but for it to be successful, it needs to be less than 0.2 millimeters per year. Thông thường thì khi sau khi cắm implant thì có thể là mất xương, mất ít xương. Tuy nhiên là cái điều kiện bình thường là mất ít hơn khoảng 0,2 mm xương trong vòng 1 năm. We'll see increasing mineralization or bone density around the implant and healthy soft tissues. Và có sự tăng tải khoáng và tăng về mật độ xương ở xung quanh implant. Are dental implants for everyone? And the short answer is no. Có thể implant có thể được thực hiện cho tất cả mọi đối tượng hay không? Thì câu trả lời ngắn gọn là không. So how do we determine who is a good candidate? There are several things we look at. Just a list of those. Medical history, we'll be going more into those in just a minute. The medical history, the existing dentition, final structures, things like that. Và để đánh giá một cái bệnh nhân có thể là một cái ứng cử viên phù hợp để chúng ta có thể tiến hành cắm implant thì chúng ta cần phải dựa vào các yếu tố như là tiền sử, tình trạng răng hiện tại, tình trạng ăn khớp hiện tại và các yếu tố khác. First, we want to look at the patient's medical history. We want to look at their general health. One important thing is to look at whether they've used bisphosphonates. I'm not sure how widespread those are used in Vietnam. So main thing, more worrisome is intravenous bisphosphonate use. Về tiền sử, về y khoa của bệnh nhân thì chúng ta cần phải đảm bảo là bệnh nhân có sức khỏe tổng quát là ổn định và có một cái điểm lưu ý đó là tiền sử dùng bisphosphonates, đặc biệt là qua đến tĩnh mạch. We also want to look at the radiation, whether someone's undergone radiation therapy for cancer, whether they smoke or bruxism. Ngoài ra chúng ta cần quan tâm đến là bệnh nhân đã có được chiếu xạ trong điều trị ung thư hay chưa, hoặc là bệnh nhân có hút thuốc hay là có tật nghiện răng hay không. We also want to look at their dental history. What are their expectations? What is their past dental history like? Their past experiences. Chúng ta cũng cần quan tâm đến những cái sự kỳ vọng hoặc cũng như các cái kinh nghiệm trước đây của bệnh nhân. We want to look at what caused the tooth loss. Was it lost to trauma, infection, periodontal disease? Ngoài ra thì những cái nguyên nhân dẫn đến mất răng cũng cần được quan tâm như là chấn thương, bệnh nha chu hay là bị nhiễm trùng. Also want to see if they have any temporal mandibular joint disorders, bad habits, or fractured dentition. Và chúng ta cũng cần quan tâm là bệnh nhân có bị rối loạn khớp tay chân hàm hay không, có các thói quen cần chức năng hay không, và có một bộ răng bị gãy, bị vỡ. Further want to do a full dental facial evaluation, an intraoral examination, and a radiographic examination. Chúng ta cần tiến hành đánh giá chúng về tình trạng răng mặt, tình trạng trong khoang miệng và tình trạng X-quang và đánh giá về mặt X-quang. Example of the existing dentition.
You can see here, you can look at this patient has poor periodontal health. The teeth are crooked, malaligned. You can see some carious lesions here. All those come into effect when you're evaluating them for implant therapy. Và chúng ta có thể quan sát được cái tình trạng bộ răng của bệnh nhân ở trên, thì chúng ta có thể thấy là tình trạng mô nhãn chu của bệnh nhân này rất là kém, với các tình răng mọc và lộn xộn và không thẳng hàng, và một số chỗ thì có sâu răng. You also want to look at the facial profile, the aesthetics, nasolabial fold, corridors, lip support. There's a list of things right here. Chúng ta cần đánh giá thêm về bộ mặt, các nếp gấp mũi môi và nếp gấp môi dưới cằm, đường cười, hai răng miệng, cũng như là các yếu tố mà mọi người quan sát được trên màn hình. Continue, it's a very exhaustive list. I won't bore you by reading the entire list to you. Và mọi người cũng có thể tiếp tục theo dõi các cái yếu tố khác để đánh giá, có thể xem bệnh nhân có thể cảm ơn hay không. The rest of the list. Các yếu tố khác trong danh sách. One of the important things on this list is the evaluating the alveolar ridge height, width, and bone quality. As I mentioned earlier, one of the leading causes of failure of an implant is when you're putting it into inappropriate place or inappropriate bone quality. Và trong cái danh sách này thì yếu tố quan trọng nhất là chiều cao của xương hàm răng và cũng như chất lượng xương. Vì như tôi đã nhắc đến lúc nãy thì cái sự thất bại, một trong những nguyên nhân gây đến sự thất bại của implant lớn nhất đó chính là do mình đặt implant vào một cái vùng xương nó không ổn định. So you can see on this picture, it's very thin, narrow ridge. There's, the tissues are unattached tissues, as opposed to this picture, which is nice, big, healthy, thick bone, nice attached gingiva. Và như hình ở bên tay trái thì chúng ta có thể quan sát được là cái xương hàm răng rất là mỏng, các cấu trúc bám dính cũng không tốt. Nó tương phản với cái hình ảnh ở bên tay phải, đó là mật độ xương dày và các mô đỡ là bám dính rất là tốt. The patient on this side would require additional surgeries such as bone grafting or tissue grafting in order to be able to put an implant in there. Và trong trường hợp này chúng ta cần phải tiến hành ghép xương hoặc ghép mô để có thể tiến hành cắm implant cho bệnh nhân. And on the maxilla, this is the maxillary sinus. If you want to place an implant here, again, you have very little bone. You have to do some bone grafting before you can place an implant. Và như các bạn có thể quan sát được trên phim X-quang của xương hàm trên thì ở phía trên nó có xoắn hàm, cho nên là có một cái lớp xương, chỉ còn một lớp xương, có một lớp xương rất mỏng ở giữa. Vì vậy nếu muốn cắm implant thì chúng ta cần phải tiến hành ghép xương để có thể làm gia tăng cái độ dày của xương lên. For the quality of bone, we also want to assess what type of bone it is. Type 1 is essentially nice, thick, heavy cortical bone, progressing to type 4, which is very loose cancellous bone. Và cái đánh giá xương thì có các loại xương được phân loại theo như trên, và loại cột nhất là được chia nhỏ thành các cái loại mà mọi người có thể theo dõi được trên. The type of bone will affect what you do with the implant. A very solid implant here can be restored very quickly in a thick bone. With very loose bone, you might have to wait longer before you could restore the implant. That bone will grow back around the implant. Và một số, tức là tùy theo cái chất lượng xương của bệnh nhân thì một số xương thì khi mình cắm implant vào thì xương nó phục hồi rất là nhanh, còn đối với một số loại khác, loại xương khác thì phải đợi một thời gian lâu hơn để cho cái xương nó có thể liên lại với implant. We also want to look at what they call the bone healing potential, as to how well the bone will heal after you have placed the implant or caused an insult to it. Again, it's type 1s through 3, where type 1 is very normal, healthy bone, down to type 3, where you have a very poor healing potential because of medical problems. Và
chúng ta cũng cần quan tâm đến cái chức năng khôi phục xương. Thì người ta chia thành 3 loại và theo thứ là loại 1 là có khả năng liên thương tốt nhất, và loại 3 thì chất lượng xương nó sẽ liên xấu nhất vì có thể là nó khác bệnh lý về y khoa. Some of the more common things affecting that would be diseases such as diabetes or bad habits such as smoking. Và cái vấn đề mà gây ra những cái yếu tố này đó là các bệnh lý tốt hơn như là bệnh tiểu đường hoặc là các thói quen xấu như là hút thuốc lá. Just read this. Leave that up there for a minute for people to read. Còn các bạn có thể đọc về cái xương có khả năng khôi phục xương loại 3 là loại xấu nhất. You also want to assess the patient for the location of vital structures. Chúng ta cũng cần đánh giá về những cái vị trí của những cái cấu rất quan trọng. In this case, if we were to be placing mandibular implants, we want to look at the location of the inferior alveolar nerve. Trong trường hợp này mà muốn cắm implant ở hàm dưới thì chúng ta cần lưu ý đến sự hiện diện của ống thần kinh dưới. And in the maxilla, you want to look at the location of the maxillary sinus. Và đối với hàm trên thì cũng cần quan tâm đến vị trí của xoang hàm. We also want to look at the space requirements. Chúng ta sẽ tiến tới để tiếp cận những cái yêu cầu về khoảng cách. You need a minimum of 0.5 to 1 millimeters of bone surrounding an implant. Chúng ta cần một cái độ dài xương tối thiểu là từ 0,5 đến 1 mm ở xung quanh implant. Minimum of 1.5 millimeters between the implant and the natural tooth. Cần tối thiểu 1,5 mm khoảng cách giữa implant và cái răng răng. And a minimum of 3 millimeters between implants. Và cần khoảng cách tối thiểu là 3 mm giữa hai cái implant. Cái cần. We also want to look at the soft tissue limits as well. Chúng ta sẽ quan tâm về những cái yêu cầu về khoảng cách của đối với mô mềm. We want proper spacing to allow for the papilla to grow back in between there so it looks more aesthetic. Chúng ta cần một cái khoảng cách nhất định để cho những cái gai nếu có thể phát triển liên lại để đảm bảo một cái yêu cầu về thẩm mỹ. We also want to work closely with the restoring dentist. Chúng ta cần có một cái kế hoạch phối hợp với các bác sĩ phục kinh để có một kế hoạch điều trị cho thích hợp. So you want to know ahead of time whether they want to do single implants with single teeth or do a bridge with 2 implants and a bridge across there. Và cần quan tâm là chúng ta sẽ làm implant cho một răng hay là làm implant rồi xong làm một implant có câu, hai răng không có thêm một cái câu đến còn. Or if you wanted to do a complete overdenture or again, fix throughout the entire mouth. Hoặc là chúng ta có thể làm một cái hàm giả toàn phần có tất cả các răng. You also want to decide what you want to do immediately after the surgery. There are different ways of loading the implants or putting them into function. Thì sau khi phẫu thuật thì chúng ta cũng cần quan tâm là làm thế nào để có thể đặt implant vào cho bệnh nhân. In immediate loading, you right after placement of the implant, you place a restoration that's in function. Và đối với việc mà thực hiện phương pháp ngay lập tức thì chúng ta sẽ phải làm ngay lập tức sau khi phẫu thuật. With immediate restoration, you place a prosthetic, but it's not in function yet. Đối với các cái phục hồi ngay lập tức thì chúng ta có thể cắm vào nhưng mà nó chưa thực hiện chức năng được. That's most often used in my practice when if you have an anterior tooth and you want to guide the soft tissues as the implant is healing, you place the prosthetic tooth to guide that, but you don't want it in function just yet. Ở phòng khám của tôi thì tôi cũng tiến hành các biện pháp tương tự, đó là đặt cho sau khi mình đặt implant vào thì mình đợi cho các mô mềm nó liên thương lại đặt. Tôi không muốn tôi chưa muốn bệnh nhân đi vào thì chức năng ngay lập tức. There's early loading, which is when you restore and put the implant in function after the immediate period, but before the conventional waiting period. Đối với việc kỳ lực tải sớm thì
Excuse me again. For early loading. Early loading is when you restore it not immediately, but before the normal time. Tại sớm thì có nghĩa là chúng ta sẽ đặt cái giống như plan này không phải là ngay sau khi tái tạo ngay như ở phía trên, nhưng mà không sớm hơn cái thời gian tái tạo bình thường. And conventional loading, you normally wait 3 to 6 months. Đối với việc tải thông thường chúng ta thường đợi từ 3 đến 6 tháng. And delayed loading would be waiting beyond that. And that would usually be used if you're putting an implant into poor quality bone. Và đối với về cái lực tải chậm thì chúng ta thường phải đợi một thời gian lâu hơn, vì do những có thể là do nguyên nhân về cái chất lượng xương rất là kém. So we'll go over actual surgical procedures. So how do we go from this to this? Bây giờ chúng ta sẽ đi vào quy định phẫu thuật, thì có thể làm cái nào để tiến hành từ khi bệnh nhân đang không mất răng để khi phục hồi lại răng không cho bệnh nhân. So first you have to do any adjunctive procedures or additional procedures such as bone grafting. Đầu tiên chúng ta phải có thể phải tiến hành những quy trình phẫu thuật hỗ trợ như là ghép xương hoặc là ghép môi cho bệnh nhân. So in this case, there's not enough bone for an implant. You would have to do your first procedure, which would be bone grafting up into the sinus. Và trong trường hợp này thì chúng ta có thể thấy được là không đủ xương để mà có thể tiến hành cái ghép implant, vì vậy cần phải ghép xương vào cái trong phần xoang hàm. We would allow that to heal, and then here's how we would actually start placing an implant. Và sau khi đợi cho nó lành thì chúng ta có thể bắt đầu tiến hành cái ghép implant. So the first stage is to actually prepare the site by drilling basically a hole into the bone. Và đầu tiên là chúng ta sẽ tiến hành tạo một cái lỗ bằng mũi khoan ở trong xương hàm. You use increasing sizes of the width of the drill, so kind of slowly increase the width, a little at a time. So you have several drills to do that. Và chúng ta có một loạt các mũi khoan và cái đường về cái độ rộng nó tăng dần lên, và chúng ta tiến hành làm rộng nhân dân cái lỗ đó. And this is just the prepared site. There's the hole there. Và chúng ta có thể quan sát được là cái tại vị trí cả bên trên đã có một cái lỗ đã được sử dụng kỹ lưỡng. You want to check your position, make sure it's actually where you want the final tooth to be. Chúng ta cũng cần phải kiểm tra cái lỗ đó để đảm bảo là nó đã phù hợp hay chưa. And then you place the implant. Pretty much goes in just like a screw. You just screw it in. Và bây giờ chúng ta tiến hành đặt implant vào thì cũng giống như vào một cái vít vào vậy, nó cũng vòng nó từ từ vào. We use a special torque wrench to see how solid that is once we place it, so we know how good quality the bone is around that implant. Và chúng ta sử dụng một cái thiết bị để mà kiểm tra khi chúng ta vòng vào thì mình có thể vừa đánh giá cái chất lượng xương xung quanh như thế nào luôn. If we're not going to immediately restore it, then we suture it closed and allow it to heal. Sau khi mà đã cảm biến lên vào thì chúng ta sẽ tiến hành khâu đóng kín nó lại. Go back in the second stage and uncover the implant and put on what we call a healing abutment that sticks out through the gum. Và sau khi chúng ta chuyển vào giai đoạn thứ hai, đó là giai đoạn chúng ta đặt một cái abutment để mà liên thương lại ở trên cái trụ vừa cắm. That allows the prosthodontist to then access the implant to fabricate his prosthesis. Và cái điều này có thể giúp cho các cái bác sĩ của mình có thể dựa đến đó để mà làm một cái màu răng thích hợp. And there's final tooth. Và cuối cùng